Cuộc đời là một chuỗi những thử thách. Mỗi thử thách là một cánh cửa. Có những cánh cửa không dành cho bạn, nhưng cũng có những cánh cửa đang chờ bạn bước tới, mở nó ra theo cách của riêng mình. Mình tên là Đào Thu Hương, hiện nay mình đang là điều phối của dự án giáo dục hướng nghiệp cho học sinh, sinh viên khiếm thị của tổ chức phi chính phủ Samaritan's Purse Việt Nam. Em là Dương Bùi Thế Linh, năm nay em học lớp 9A2 của trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu. Ước mơ của em sau này là trở thành một chuyên gia tham vấn tâm lý. Em là Bảo, em đang học ở lớp 9 trường Nguyễn Văn Tố. Em có một cái ước mơ mà gần đây được các anh chị chấp thêm cho ước mơ, đó là tham gia câu lạc bộ tâm lý. Ước mơ của em sau này được làm đúng cái ngành mà mình yêu thích. Ước mơ của em là sau này sẽ thi thố và biến thành quốc gia Việt Nam. Công việc chính của mình hiện nay là mình sẽ lên một chương trình tập huấn cho học sinh ở hai trường Nguyễn Đình Chiểu và Nguyễn Văn Tố. Đồng thời mình cũng là tập huấn viên đứng lớp. Khi mình đi du học ở Úc, khóa thạc sĩ về phát triển cộng đồng quốc tế, thì mình đã chọn đề tài làm luận văn tốt nghiệp là giáo dục hướng nghiệp cho học sinh khiếm thị. Thì mình thấy rằng là việc này ở Úc làm rất là tốt. Họ có được những trung tâm hỗ trợ đào tạo kỹ năng làm việc cho học sinh khiếm thị từ khi mà học sinh còn học tiểu học cho đến trung học cơ sở, trung học phổ thông và đến đại học. Và cho đến khi mà các em sinh viên ra trường thì họ còn hỗ trợ để kết nối các em với nhà tuyển dụng cho sinh viên đến thực tập ở các công ty doanh nghiệp. Khi những thực tập sinh đấy đã chứng minh được khả năng của mình rồi thì các em sẽ được nhận vào các công ty doanh nghiệp đó, và họ tiếp tục hỗ trợ cho những nhân viên mới hòa nhập được vào môi trường làm việc, một chu trình tương đối hoàn hảo và khép kín. Cho nên mình muốn thực hiện cái mô hình đó ở Việt Nam. Có thể nói rằng là cái học bổng của chính phủ Úc thì họ rất là chu đáo. Ngoài cái học bổng ra, người ta trang bị thêm cho mình cái máy để mà đọc chữ, in, chuyển đến máy tính để cho mình đọc được này. Tất cả những cái thiết bị đó thì là người ta đều có cái hướng dẫn cho mình, chứ không phải là họ quẳng đấy cho mình mặc kệ mình muốn làm nào làm. Khi mà mình mới đưa mô hình này áp dụng ở Việt Nam thì mình thí điểm ở giai đoạn chuyển tiếp giữa cấp 2 và cấp 3, và các em đang học ở cấp 3 là khi mà các em bắt buộc sẽ phải có một định hướng về nghề nghiệp tương lai của mình. Thì vì mình tác động ở cái giai đoạn giữa đó cho nên là mình cảm thấy rằng là các em ý cũng chưa thật sự nhận ra cái sự quan trọng cần phải rèn luyện những kỹ năng để sau này có thể làm việc chuyên nghiệp. Những giai đoạn tiếp theo mình sẽ phải triển khai khóa học này ở lứa tuổi nhỏ hơn. Như ở trên kia thì chỉ biết đi học là đi học thôi, chứ cũng chưa suy nghĩ hay định hình, vì mình không mường tượng được là mình phải làm cái gì và mình làm được cái gì. Chưa dám bắt đầu cái cuộc hành trình của mình đi tìm hiểu về một cái mà mình yêu thích. Chơi vơi kiểu không biết là liệu mình có làm được không hay là mình có phù hợp không. Các em ý nghĩ rằng là xung quanh mình chẳng có ai làm nghề đó cả, mình ước mơ như vậy có ngông cuồng quá không? Có một em hỏi mình là hồi trước ở trên lớp thì em nói với chị là em thích làm lập trình viên, nhưng mà thực tế là không phải đâu. Em muốn trở thành cầu thủ cơ, nhưng mà em thấy là chả có ai người khiếm thị trở thành cầu thủ cả. Cái chia sẻ của em đấy thôi thúc mình đi tìm câu trả lời, vì mình biết rằng là ở Việt Nam hiện nay rất nhiều người khiếm thị yêu thích bóng đá, nhưng mà chưa có đội tuyển bóng đá của người khiếm thị Việt Nam chưa tham gia Paragame. Khi mình tìm hiểu ở trên Google thì mình thấy rằng là có một cầu thủ người Brazil và được mệnh danh là ông vua bóng đá Pele khiếm thị. Mình chia sẻ thông tin đó cho em học sinh này và em ấy rất là vui mừng. Em ấy nói rằng là chị tìm cách cho em liên lạc với anh này, mặc dù mình cũng không biết anh đấy là ai. Mình đi tìm qua một tiến sĩ mà những công trình nghiên cứu của cô đấy mình đã sử dụng rất là nhiều trong
luận văn của mình. Cô ấy cho mình Facebook của cầu thủ đó, nhưng mà kết bạn qua Facebook cũng không được. Thế là bây giờ mình đang hỏi cô ấy xem là có thể kết nối qua câu lạc bộ thể thao của người khiếm thị thế giới không. Lúc mà mình vào cấp 3 là mẹ đã đưa mình đến một trường hòa nhập. Khi đó thì mẹ đã quyết tâm là bán cái xe máy duy nhất của gia đình để mua cho mình một cái máy tính, vì đấy là cái phương tiện học tập rất là cần thiết để mình có thể học trong môi trường hòa nhập. Nhớ lại cái quá trình học và hành trình cùng con gái thì có lẽ là cái giai đoạn cấp 3 là cái giai đoạn mà vất vả nhất, gian nan nhất. Trường Lương Thế Vinh chỉ có một học sinh khuyết tật duy nhất là Hương thôi. Hương thì phải bắt đầu vào cái giai đoạn là làm quen với máy vi tính và trả bài bằng máy vi tính hoàn toàn, gần như là học cùng với con, đọc bài tập ra ngoài, đánh cóp bằng USB và đưa vào máy để cho Hương học. Sách chữ nổi là không có, liên hệ với Đà Nẵng rồi thành phố Hồ Chí Minh để làm sách chữ nổi, mà đó chỉ là những cái quyển sách rất cơ bản thôi, cũng rất là tốn tiền. Cái việc mà đưa đi đón về thì là đương nhiên. Và mình cũng biết rất là nhiều phụ huynh có thể có gia đình là có người già phải chăm sóc, có gia đình thì bố mẹ bận lo mưu sinh, và cũng luôn luôn nói rằng là cái việc mình đi làm kiếm tiền như vậy là để cho con mình những cái điều tốt đẹp nhất. Quan trọng là bố mẹ có đặt cái việc dành thời gian cho con, định hướng cho con, chơi với con vào cái thứ tự ưu tiên trong những công việc bề bộn hàng ngày của mình hay không. Trong những học sinh mà mình đã dạy thì mình thấy rằng có những em mà hoàn cảnh gia đình rất khó khăn. Thế nhưng mà em học sinh đấy đã nói với mình rằng em cảm thấy rất là hạnh phúc. Mặc dù bố mẹ phải đi làm suốt ngày thì nhà em chỉ có một cái không gian hẹp như thế này thôi, cho nên là em với mẹ em phải ngủ chung giường. Tuy nhiên mẹ con lại có một cái không gian để tâm sự với nhau hàng tối. Từ khi còn bé là em mà có ước mơ gì thì em hay nói với mẹ em, và mẹ em thì luôn luôn ủng hộ và luôn luôn đồng hành với em trên những cái ước mơ đấy. Đúng là gia đình như một chỗ dựa, và khi mà em gặp bất cứ khó khăn gì, khi mà cuộc sống có bất cứ đảo lộn gì thì em cảm giác như gia đình là một điểm tựa, là một nơi em tìm về để mà có những cái giây phút bình yên nhất trước khi em lại xuất phát vào một ngày. Gia đình có vai trò rất là quan trọng. Khi bố mẹ tin tưởng vào đứa trẻ, tin rằng con mình sẽ làm được điều này, làm được điều kia, thì cái niềm tin đấy sẽ truyền cho đứa trẻ và đứa trẻ sẽ cảm thấy tự tin về khả năng của mình. Mình tên là Hằng, mình là em gái của chị Hương. Mình nhiều lần dắt chị Hương ra ngoài đường thì chủ yếu là gặp những ánh mắt tò mò, hoặc là khi mà chị Hương cầm gậy thì mọi người tỏ ra cái thái độ rất là lạ lẫm, kiểu như là chưa nhìn thấy người khiếm thị đi ra đường bao giờ. Còn có một lần thì là mình gặp một thanh niên, khi mà chị Hương cầm gậy dò đường thì ngay mình đang đi ngay cạnh mà thanh niên kia lại trêu chị Hương bằng cách ngáng chân. Lúc đấy mình thấy rất là tức giận. Có những cái kỷ niệm mà tôi thấy rằng là rất là buồn. Nhiều khi là phụ huynh thì người ta không muốn cho con người ta ngồi gần Hương là người khuyết tật. Thế còn cái chuyện mà đi ra đường mà người ta nhìn theo, người ta cứ xì xầm sau lưng là tôi biết hết. Cái ánh mắt thương hại rồi trông thì xinh xắn thế kia mà bị thế nọ thế kia. Thậm chí có những người rất là ác miệng, là kiếp trước như thế nào hay là ăn ở như thế nào, rồi con bên cái bị như thế. Trong những trường hợp như vậy thì tôi cũng buồn, nhưng mà rồi nó cũng quen đi. Với mình thì mình gặp những cái trường hợp đó rất là nhiều rồi, và mình cũng cảm thấy rất là nản và nhiều khi cũng không muốn trả lời nữa.
Sau đấy thì mình nghĩ lại rằng là đều là những câu giống nhau, tuy nhiên là những người khác nhau họ hỏi mình. Vậy thì mình sẽ phải điều chỉnh cái cảm xúc của mình khi gặp những người đó. Khi mình thử nghiệm làm cái phương pháp đó thì họ thay đổi hẳn cái thái độ đối với người khuyết tật như mình. Khi mà mình đi làm ở một tòa nhà chung cư, đó là một tòa nhà đến 34 tầng và mình làm việc ở tầng 32, thì chắc chắn là trong cái chuyến hành trình từ tầng 1 đến tầng 32 thì sẽ có rất nhiều người ra và vào cái thang máy đó. Thế thì mình thường xuyên gặp những người mà họ hỏi mình rằng là cháu nhìn được à? Tại vì khi mà mình đi ra đi vào thang máy một cách tự tin mà không cần nhờ người dắt như vậy, họ cứ nghĩ là mình còn nhìn được một ít. Thế là mình bảo là mình không còn nhìn được gì nữa. Họ bảo cháu nói dối, nhìn được thì mới đi được như thế chứ không nhìn được làm sao mà đi được. Thế xong rồi họ bảo thế bây giờ cháu đến đây làm gì? Thế cháu bảo cháu đến đây để đi làm. Thế cháu làm gì? Thế cháu cũng đi làm cho vui à? Nói không, cháu đi làm để kiếm tiền, để kiếm sống chứ. Cháu làm ở dự án. Ôi thế cơ á, thế cháu làm bằng cách nào? Cháu đi làm, cháu dùng vi tính để thiết kế dự án, rồi là viết thư cho đối tác. Mình sử dụng phần mềm đọc màn hình thì nó sẽ đọc tất cả những gì có trên màn hình và mình có thể sử dụng được máy tính giống như những người bình thường. Khi đó thì họ trầm trồ bảo ôi sao bây giờ công nghệ phát triển đến mức đấy mà những người khiếm thị có thể làm được những công việc như vậy. Thế là sau đấy họ đi đến tầng rồi họ mới bảo thế tại sao bây giờ cái thang máy này nó không nói để cho cháu biết là tầng mấy nhỉ? Và khi đó thì mình cũng rất là vui là họ nhận ra rằng khi mà có sự hỗ trợ của công nghệ thì mình hoàn toàn có thể tham gia vào những sinh hoạt bình thường cũng như là công việc giống như những người khác. Trước tiên là mình đừng nghĩ đấy là sự kỳ thị của mọi người và hãy tiếp nhận nó với thái độ tích cực, vì họ không hiểu cho nên họ mới hỏi, và họ hỏi thì mình sẽ trả lời để cho họ hiểu hơn. Mỗi lần mà Hương đi công tác hay là đi hội thảo ở nước ngoài thì mọi người cứ hỏi là thế mẹ có đi cùng không? Thì chả bao giờ cả, chả bao giờ tôi đi cùng cả. Tự phải độc lập, thí dụ như là Nhật, họ cũng giáo dục cho mình cái tự lập rất là cao. Ví dụ như là họ để cho mình tự đi tìm hàng ăn, mà thế thì phải dắt díu nhau đi thôi, tự tìm đường tự đi. Thế thì cái việc đấy cũng có lúc nhầm, cũng có lúc sai, nhưng mà được cái là ở bên đấy thì cứ mang gậy ra đường là có người ta giúp đỡ. Khi mà mình bước vào công ty thì đây là nhiệm vụ của ban lễ tân ở trong tổ chức, đấy là sẽ đưa mình đi thăm tất cả các phòng, làm quen với tất cả mọi người, không thể ngồi ở bàn giấy suốt cả 8 tiếng đồng hồ được. Khi mình có những cái khoảng giữa giải lao như vậy thì nên đi qua phòng này phòng kia để hỏi chuyện các đồng nghiệp. Như vậy thì mình sẽ tạo được mối quan hệ thân thiện đối với những người đồng nghiệp trong cùng tổ chức với mình. Lúc đầu tiên mình cũng hơi khó để có thể chủ động bắt chuyện với mọi người. Tuy nhiên thì khi mà họ nhìn thấy là mình là người không nhìn thấy, họ đã có ý thức là sẽ chào mình trước rồi. Mặc dù có những khi mà những người sáng thì họ bảo là họ phải chào sếp trước, nhưng mà bao giờ đến văn phòng sếp cũng chào mình trước. Phiên dịch thì đòi hỏi tốc độ phản xạ. Còn biên dịch thì khá là căng thẳng về đầu óc, bởi vì phải ngồi máy tính rất là nhiều giờ đồng hồ liên tục, và đòi hỏi cái sự tỉ mỉ, cẩn thận nữa, bởi vì nhiều khi khách hàng rất là khó tính. Mình nghĩ đối với một người bình thường đã là khó khăn rồi, thì đối với người khiếm thị như chị Hương thì phải cố gắng hơn gấp rất là nhiều lần. Có hai điều như vậy, căn cứ vào những ngày nghỉ bù và nghỉ phép của Hương. Thứ hai là căn cứ vào khối lượng công việc của đội chúng ta, thì bây giờ chúng ta sẽ phải làm một kế hoạch cho 2 quý cuối năm. Và khi nhận được email đấy của sếp thì mình cảm thấy rằng sếp lại đặt cái ngày nghỉ bù và nghỉ phép của mình trên cả cái khối lượng công việc của đội. Và mình cảm thấy vui khi mà sự có mặt của mình cũng đóng góp một phần nào đấy cho dự án chạy tốt và đóng góp được những ý tưởng để xây dựng cho dự án năm sau.
với những người mà phụ huynh có con khuyết tật, con do mình đẻ ra, mình yêu thương nó còn chẳng hết thì tại sao mình lại cứ phải là mặc cảm và che giấu cái sự thật là con mình có một cái khiếm khuyết nào đấy mà sợ rằng xã hội người ta nhìn vào, người ta nói những cái điều nó không hay. Thay vì những cái suy nghĩ đấy thì hãy là cái chỗ dựa tinh thần thật là tốt cho con và động viên con, và hãy để cho con bước ra cuộc sống bằng sự hỗ trợ của mình và bằng cái năng lực của con. Chỉ có như thế thì con mình mới phát triển được, và chính mình cũng hãy coi như đấy là số phận của con và cũng là cái số phận của mình. Chị là một người con gái nhưng mà có vẻ là rất là mạnh mẽ, đi một số nước nhưng mà chỉ với một mình được. Em rất là quý chị và ngưỡng mộ chị, và mong một ngày nào đó em sẽ có thể được như chị. Cái khóa học của chị Đào Hương đã cho chúng em biết những cái kỹ năng rất là cơ bản để làm việc. Em hứa với chị Đào Hương là em sẽ thực hiện được cái ước mơ của mình để không phụ lòng chị. Tên đầy đủ của em là Nguyễn Đức Quân, em học lớp 4 năm. Ước mơ của em sau này làm nghề giáo viên dạy hát. Dạo này chị có khỏe không? Bao giờ chị đến thăm em?